trong nắng vàng, khắp trong tiếng reo vang, xuân đã về, xuân vẫn huy hoàng trong gió ngàn, mừng đón xuân sang, mừng đón xuân con cọp, chúc nhà nhà xuân họp, tiền rủ rỉnh đầy bao, dùng mà chẳng tiêu hao, đón lộc vào cửa trước, may mắn vào cửa sau, xóa tan mọi u sầu, hanh thông việc tấn tới, chúc mừng năm mới. Xuân đã về, xuân vẫn mơ màng trong nắng vàng, khóc trong tiếng reo vang, xuân đã về, xuân vẫn huy hoàng trong gió ngàn, mừng đón xuân sang. Vui mùa xuân năm nay gần nhau, nhớ khi xưa lúc ngây thơ cầm tay hỏi nhau ngẩn ngơ, đến bao giờ đón xuân mơ. Xuân đã Lệ TV trên băng tần 57.3, 16.10 và 26.9, cũng như trên Facebook và Facebook cũng như YouTube VNTV. Kính chúc quý khán giả, đặc biệt là với những thân chủ quảng cáo, các thân hữu, cộng đồng, tất cả đều được như ý. Năm nay là năm mà chúng ta hy vọng rằng, tin tưởng rằng chúng ta sẽ quay trở lại cuộc sống bình thường và gắn bó với nhau, đoàn kết với nhau để xây dựng tất cả những ước mơ của đời chúng ta. Cảm ơn quý vị. Chúc mừng năm mới.